Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh Alcohol Lover, kênh chia sẻ kiến thức dành riêng cho những người yêu thích đồ uống có cồn. Tôi, Alex Thịnh, chuyên gia về đào tạo và tư vấn rượu vang tại thị trường Việt Nam. Với khoảng 18 năm kinh nghiệm làm việc trong các nhà hàng khách sạn 5 sao trong và ngoài nước và các công ty xuất nhập khẩu rượu vang tại thị trường Việt Nam. Và với những giải thưởng mà tôi đã đạt được trong sự nghiệp của mình, chẳng hạn như giải nhì về vang bồ tại Macau năm 2013. Đồng thời vào năm 2015, tôi đã đạt giải 3 rượu vang quốc tế khu vực Đông Nam Á tại Bangkok và giải nhất rượu vang Pháp tại Việt Nam, vào bán kết khu vực châu Á về rượu vang Pháp. Và vào năm 2013 tôi cũng đã đạt bằng cấp WSET Level 3. Thì với những kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm của tôi có được, tôi mong muốn chia sẻ với tất cả các bạn những kiến thức về rượu vang, những trải nghiệm để làm sao quý vị có được những kiến thức và trở thành người tiêu dùng rượu vang thông thái để lựa chọn cho mình những dòng vang phù hợp và thưởng thức một cách trọn vẹn hơn. Trong series video đầu tiên này, chúng tôi đặc biệt dành riêng cho những người yêu thích rượu vang, những wine lover. Và chủ đề đầu tiên mà tôi muốn gửi đến quý vị đó là gì ạ? Rượu vang là gì? Thì như mọi người biết, rượu vang là một thứ đồ uống có cồn được lên men một cách tự nhiên từ nước nho nguyên chất thông qua quá trình lên men. Thì khi nói về rượu vang đương nhiên là làm từ nho, đúng không ạ? Và trong rượu vang thì lại chia ra rất nhiều loại vang khác nhau. Thì hôm nay Alex Thịnh sẽ chia sẻ với quý vị điều đó để quý vị biết. Loại đầu tiên chúng ta có Sparkling Wine hay là Champagne. Thì Sparkling Wine hay Champagne đều là loại vang có ga mà thôi. Tuy nhiên làm sao để phân biệt giữa Sparkling Wine và Champagne? Rất đơn giản. Khi chúng ta cầm một chai Champagne lên, chúng ta sẽ nhìn thấy dòng chữ là Champagne hiện trên cái nhãn hiệu. Thì đó là một chai rượu vang có ga được sản xuất tại vùng Champagne của nước Pháp. Còn lại tất cả những loại vang có ga khác ngoài vùng Champagne, ngay cả trên đất Pháp và trên thế giới, thì người ta chỉ phép gọi là Sparkling Wine hay là loại rượu vang có ga. Tuy nhiên ở mỗi nước nó sẽ có tên gọi khác nhau. Chẳng hạn như ở Ý, loại rượu vang có ga phổ biến nó là Prosecco. Ở Tây Ban Nha thì phổ biến nó là Cava. Đó. Thì thông thường chúng ta sẽ biết là Champagne thì thường có chất lượng tốt hơn, cho nên là giá thành thường đắt hơn. Đó. Và Champagne hay Sparkling Wine lại được trồng ở những vùng khí hậu khá là lạnh, uống vào là khá là có vị chua, vị hoa quả, cho nên chúng ta phải phục vụ nhiệt độ khá là lạnh, khoảng từ 6 đến 9 độ C, và phù hợp cho khai vị hay là những dịp quan trọng trong năm, chẳng hạn như là năm mới, khai trương, sự kiện chiến thắng trong thể thao hay là đám cưới, đúng không ạ? Quý vị có thể bắt gặp điều đó. Đó. Tiếp theo, một loại rượu vang nữa mà tôi muốn giới thiệu đến với quý vị đó là vang trắng. Thì như mọi người thấy, vang trắng nó sẽ có màu sắc là màu vàng sáng hoặc vàng rơm. Đó. Thì những dòng vang trắng này cũng là làm từ nho trắng. Đó. Và đặc biệt khi chúng ta thưởng thức vang trắng, chúng ta sẽ cảm nhận được cái vị chua trong khoang miệng, các vị quả chua, quả nhiệt đới. Và nó đã nói đến vang trắng là phải chua, cho dù nó chua ít hay chua nhiều. Thì Alex Thịnh xin liệt kê ra đây một số dòng nho mà quý vị có thể lựa chọn cho mình. Ví dụ nếu quý vị muốn uống những dòng nho có vị chua cao, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ có Sauvignon Blanc, Riesling, Sauvignon Blanc. Đấy là những dòng vang trắng có cái vị chua cao. Còn nếu quý vị không thích chua nhiều thì chúng ta có thể chọn những dòng nho có vị chua vừa phải, chẳng hạn như là Chardonnay, Viognier hay là Pinot Grigio. Tiếp theo nữa, nếu quý vị không thích quá chua nữa mà mình thích những loại vang trắng nó có vị chua nhẹ nhàng, vị hoa quả nhiều, thì chúng ta có thể chọn những dòng nho chẳng hạn như là The Gouchermine, Muscat. Đó, những dòng nho đó rất là thơm. Và đặc biệt trong vang trắng thì chúng ta khi thưởng thức chúng ta nên lưu ý một điều là nên phải ướp lạnh, và nhiệt độ để phục vụ hoàn hảo cho một chai vang trắng là khoảng từ 7 đến 10 độ quý vị nhé. Và đương nhiên vang trắng nó sẽ phù hợp cũng cho khai vị và phù hợp cho những loại hải sản, salad, các loại thịt gia cầm. Về chủ đề kết hợp rượu vang với đồ ăn ấy, thì Alex Thịnh sẽ nói một chủ đề riêng, nhưng hôm nay Alex Thịnh chỉ nói qua để mọi người nắm các loại vang thôi. Và tiếp theo
Loại vang mà tôi muốn giới thiệu đến với quý vị đó là vang hồng. Đó, quý vị thấy lạ không ạ? Vang hồng đương nhiên nó sẽ có màu hồng. Tuy nhiên trong tiếng Anh hay tiếng Pháp người ta sẽ dùng từ là rosé white, tức là vang hồng. Loại vang hồng này đương nhiên nó cũng được làm ra từ nho đỏ. Và cách làm thì người ta sẽ thu hoạch nho về, nho đỏ ấy ạ. Sau đó người ta làm vỡ quả nho ra, người ta ngâm vỏ nho với nước nho trong thời gian ngắn, mà cụ thể là khoảng từ 2 tiếng đến 36 tiếng để tạo ra cái màu sắc màu hồng nhạt, màu hồng cá hồi hay là màu hồng sherry. Đó, tùy thuộc vào nhà sản xuất. Thì cái vang hồng này đặc điểm khi uống vào là gì ạ? Đương nhiên nó sẽ có vị chát rất là nhẹ nhàng, vị quả đỏ, ví như là dâu tây, dâu rừng, hay là quả mận đỏ, hay là thậm chí là quả Việt quất ấy, quả cranberries, đó, quả nam quất, Việt quất. Thì khi uống vào nó thanh, nó mát và nhiệt độ phục vụ cũng khoảng từ 8 đến 10 độ. Cái loại vang hồng này kết hợp với hải sản nướng thì rất là tuyệt vời. Đó. Tiếp theo, một loại vang mà hầu như người tiêu dùng rượu vang nào tại thị trường Việt Nam cũng biết, đó là rượu vang đỏ. Và có một số người gọi rượu vang đỏ là vang chát. Tại sao lại như vậy? Vì sao ạ? Vì rượu vang đỏ uống vào nó phải chát. Lý do tại sao nó chát? Bởi vì nó được làm ra từ nho đỏ. Và trong nho đỏ nó có cái quả nho đỏ ấy, nó có cái vỏ nho. Và cái vỏ nho đó chính là cái tác dụng của nó là khi người ta thu hoạch nho về, người ta ép ra ngâm vỏ nho với nước nho để chiết xuất. Đầu tiên là màu sắc, và mọi người lưu ý là cái màu sắc trong rượu vang đỏ nó có thể khác nhau, nhưng đấy là màu đỏ hoàn toàn tự nhiên trong nước nho. Cái điều thứ hai, khi người ta chiết xuất không những là cái màu sắc mà còn là vị chát. Thì vị chát trong rượu vang đỏ nó cũng không hề giống nhau. Có những loại vang chát ít, có những loại vang chát nhiều. Thì làm thế nào để chọn cho mình những dòng vang theo ý thích của mình? Chẳng hạn bạn muốn uống một dòng vang đậm mạnh chát thì mình nên chọn nho gì? Đương nhiên tôi xin chia sẻ với quý vị là nếu quý vị muốn uống một dòng vang đỏ đậm mạnh chát thì chúng ta có thể chọn những dòng nho như là Cabernet Sauvignon, Shiraz hay là Malbec. Đó, những dòng nho có cái độ đậm vừa phải thì chúng ta có thể chọn là Sangiovese, Merlot, Barbera, vân vân. Còn những dòng nho nó có vị chát nhẹ hơn, cấu trúc nhẹ nhàng hơn thì bao gồm sẽ có Pinot Noir hay Grenache, đúng không ạ? Hay là Gamay. Đó. Tiếp theo nữa, ngoài vang đỏ thì chúng ta sẽ có những dòng vang gọi là vang ngọt, mà ở Việt Nam cũng khá là có nhiều người thích. Tuy nhiên vang ngọt mình phải biết uống lúc nào, chứ không phải lúc nào cũng có thể uống vang ngọt. Vang ngọt hay còn gọi là vang tráng miệng. Mà đã tráng miệng thì lúc nào ạ? Uống sau bữa ăn, quý vị nhé. Nếu quý vị mở một chai vang ngọt mà uống trong bữa ăn thì vô tình nó sẽ làm hỏng cái bữa ăn của chúng ta. Cho nên đối với những dòng vang ngọt, quý vị nên uống sau bữa ăn. Thế làm thế nào để biết đấy là chai vang ngọt? Trên thế giới có rất nhiều dòng vang ngọt khác nhau. Những dòng Sauterre đến từ Pháp, hay những dòng Ice Wine đến từ Canada, và một số dòng vang gọi là làm từ nho thu hoạch muộn đến khắp thế giới. Thì đối với những dòng vang ngọt, nó có thể được làm ra từ nho trắng hoặc nho đỏ. Tuy nhiên đại đa số được làm ra từ nho trắng. Và để phân biệt ấy, thì chúng ta quan sát nó có sẽ màu sắc của rượu vang ngọt ấy, nó sẽ có màu vàng óng, vàng mật ong, vàng hổ phách, rất là đẹp. Và khi uống thì đương nhiên chúng ta phải phục vụ nhiệt độ cũng khá là mát, khoảng từ 8 đến 10 độ, phục vụ vào ly vang trắng hoặc ly vang ngọt. Lưu ý là vang ngọt thì uống sau bữa ăn và có thể kết hợp với một số món chẳng hạn như là foie gras hoặc là phô mai mốc xanh thì rất là hoàn hảo, hoặc là những món tráng miệng có độ ngọt cao. Đó. Và cuối cùng là một loại vang mà tôi tin rằng là quý vị có thể chưa bao giờ nghe nói đến, nhưng nó rất là tuyệt vời và rất là ngon. Loại vang này khá nổi tiếng trên toàn thế giới, và cái đất nước đầu tiên mà tôi muốn nói đến đó là đất nước Bồ Đào Nha. Đó. Thì trên tay tôi sẽ có chai vang gọi là vang rượu Port đến từ Bồ Đào Nha. Đây là một loại vang cường hóa. Tất nhiên đã nói đến vang cường hóa thì ở trên thế giới ngoài Bồ Đào Nha là rượu Port còn có Madeira này. Rồi sang Ý chúng ta có Marsala. Sang Pháp mình có Vin du Naturel. Hay Tây Ban Nha mình có rượu Sherry. Sherry đây không phải là làm từ quả sherry nhé, mà một dòng rượu vang cường hóa của Tây Ban Nha. Thì để hiểu về rượu vang cường hóa thì tôi xin chia sẻ với quý vị như sau. Rượu vang cường hóa cũng là một loại vang mà thôi, nhưng nó sẽ có nồng độ cồn cao hơn rượu vang thông thường, mà độ cồn nó khoảng từ 15 đến 22. Và đương nhiên khi uống vào thường nó sẽ ngọt.
cho nên nó cũng là một loại rượu dùng cho tráng miệng dessert. Đặc biệt chúng ta có thể uống với những dòng rượu port với gì ạ, với một ly cà phê espresso, hoặc là những cái bánh cookie rất là thơm ngon, hoặc là có thể hút một điếu xì gà với cái cấu trúc nhẹ nhàng. Thì cách làm rượu vang cường hóa như thế nào? Một mẻ nho khi đang lên men, độ cồn đạt khoảng 6 hay 7%, người ta sẽ cho một lượng rượu mạnh vào trong cái nước nho đó. Thì khi cho rượu mạnh vào thì độ cồn nó sẽ cộng với độ cồn đang lên men, nó sẽ tăng lên. Như tôi nói lúc nãy là khoảng 15, 16 cho đến 20. Thì khi độ cồn tăng lên như vậy thì cái lượng đường tự nhiên trong nước nho nó sẽ còn đó, bởi vì con men nó sẽ dừng hoạt động. Và kết quả thu được là gì ạ? Một cái sản phẩm rượu vang có nồng độ cồn cao hơn và lượng đường ngọt hơn. Và trên đây là tôi đã chia sẻ với quý vị tất cả những dòng vang phổ biến trên thế giới cũng như tại thị trường Việt Nam. Và hy vọng rằng những thông tin trên để giúp ích cho mọi người hiểu được trong rượu vang sẽ có những loại rượu gì, và chúng ta sẽ chọn những loại rượu vang nào phù hợp cho mình, phù hợp cho cái điều kiện tiêu dùng của mình. Và vừa rồi là tôi đã chia sẻ với quý vị tất cả những loại rượu vang phổ biến trên thị trường thế giới và tại Việt Nam. Hy vọng rằng với những cái chia sẻ của tôi thì quý vị đã có những kiến thức cơ bản để chọn cho mình những dòng vang và trở thành những người tiêu dùng rượu vang thông thái, làm sao để lựa chọn rượu vang hợp lý và thưởng thức một cách trọn vẹn hơn. Và nếu quý vị có những thắc mắc hay câu hỏi gì thì hãy comment xuống phía dưới để đội ngũ chúng tôi có thể trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Và đặc biệt, nếu quý vị cảm thấy video clip của chúng tôi có giá trị và hữu ích với các bạn thì xin hãy vui lòng share và subscribe để chúng tôi video của chúng tôi được phát triển tốt hơn và chúng tôi sẽ cải thiện tốt hơn trong tương lai. Một lần nữa xin cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại.